Xin chào các bạn, trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn cách ủ phân từ cá để bón cho cây, hay còn gọi là phân đạm cá. Ưu điểm của loại phân này là rất dễ làm, thời gian ủ nhanh, có tác dụng rất tốt cho cây trồng. Nếu như các bạn ủ đúng như mình chia sẻ thì sản phẩm sau khi ủ tuyệt đối không có mùi hôi. Nguyên liệu đầu tiên cần có chính là cá. Đây là cá mình mua về. Các loại đầu cá, ruột cá hay là cá vụn có giá rất là rẻ. Tổng số đầu cá, ruột cá và cá vụn này là 3 kg. Mình sẽ ủ trong thùng nhựa như thế này. Các bạn mua loại thùng này ở các cửa hàng chuyên bán đồ nhựa. Thùng này có dung tích là 25 lít. Mình cho vào thùng 10 lít nước. Các bạn lưu ý là không được sử dụng nước máy trực tiếp nha các bạn. Nếu như các bạn sử dụng nước máy thì các bạn phải múc nước ra thùng. Sau đó các bạn để nơi thông thoáng vài ngày cho chất khử trùng bay hơi hết thì các bạn mới sử dụng được. Nguyên liệu thứ hai cần có là mật rỉ đường. Mật rỉ đường nè các bạn. Các bạn mua mật rỉ đường trên các trang thương mại điện tử, người ta sẽ chuyển về tận nhà. Chai mật rỉ đường này có dung tích là 1 lít. Với 3 kg cá mình sẽ cần tới 3 chai như thế này. Mình cho mật rỉ đường vào 10 lít nước. Mật rỉ đường hơi sánh, mình bóp để cho mật rỉ đường ra hết. Chai thứ hai. Chai thứ ba. Đủ 3 lít mật rỉ đường. Và đây là nguyên liệu tiếp theo, chế phẩm ủ phân. Mình hay sử dụng loại này. Các bạn có thể sử dụng các chế phẩm ủ phân khác có công dụng phân giải hữu cơ. Mình hay sử dụng loại này, thấy công dụng rất tốt. Mình cho cả gói vào. Mình cho nhiều bột ủ phân như thế này là để giúp phân hủy mạnh, giúp rút ngắn thời gian ủ xuống tối đa. Mình khuấy đều để hòa tan bột ủ phân. Tiếp theo mình cho 3 kg cá vào. Tỷ lệ ủ là 3 kg cá cộng với 10 lít nước cộng với 3 lít mật rỉ đường. Tùy lượng cá mà các bạn muốn ủ, các bạn sẽ tăng hoặc giảm lượng nước và mật rỉ đường. Ví dụ như các bạn chỉ ủ 1 kg cá thì các bạn cần khoảng 3,3 lít nước và 1 lít mật rỉ đường. Cuối cùng là đến công đoạn tạo mùi hương cho phân đạm cá. Mình sẽ cho vào một trái khóm. Mình cắt bỏ phần cuống. Mình cắt trái khóm ra thành từng lát mỏng. Kế tiếp mình cho vào vỏ của 2 trái cam. Trái cam thứ hai. Cuối cùng mình cho vào một lon bia. Bia hãng nào cũng được hết các bạn. Mình khuấy đều nữa là xong. Mình lấy một cái túi ni lông lớn trùm lên. Đậy nắp. Mình dặn thêm 2 cục gạch. Như vậy là xong rồi đó các bạn. Các bạn nên đặt ở nơi nào hơi tối một chút. Các bạn đặt trong nhà cũng được. Cho ủ phân đạm cá theo cách này sẽ không có mùi hôi. Sau 10 ngày ủ nè các bạn, bây giờ mình sẽ dỡ ra xem thử. Thành công rồi các bạn. Dấu hiệu ủ thành công là trên bề mặt xuất hiện lớp men vi sinh màu trắng đục như thế này. Phần thịt cá sẽ bị phân hủy dần dần, chỉ còn lại mỗi bộ xương. Mình trùm lại ủ thêm vài ngày nữa, đủ 2 tuần là sử dụng để bón cho cây được. Các bạn lưu ý là nên để ở nơi hơi tối một chút, tránh ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào nha các bạn. Các bạn lưu ý là trong quá trình ủ tuyệt đối không để ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào nha các bạn. Hôm nay đủ 2 tuần ủ rồi nè các bạn. Các bạn thấy là nó luôn hình thành lớp men vi sinh trên bề mặt. Có lớp men vi sinh như thế này mới là thành công. Hoàn toàn không có mùi hôi, mùi rất nhẹ nhàng thôi các bạn. Phần thịt cá đã rã ra hết, phần xương cá cũng bị phân hủy trở nên rất mềm.
còn lớp vàng vàng nổi lên trên bề mặt là mỡ cá, mịn và rất trơn. Liều lượng là mình sẽ pha 50 ml phân đạm cá với 10 lít nước. Trong thùng tưới đang chứa 10 lít nước. Bây giờ mình sẽ lấy ra đúng 50 ml. Các bạn dùng cái cốc đo ml như thế này, hoặc các bạn dùng cái ống tiêm, các bạn lấy đúng 50 ml. Cái cốc này có dung tích là 15 ml. 15 ml. 30 ml. 45 ml. Mình lấy thêm 5 ml nữa là đủ 50. Các bạn lưu ý là phân đạm cá bón vào lúc chiều mát nha các bạn. Phân đạm cá bón được cho tất cả các loại cây. Mình tưới cho các loại rau cải mới lớn. Đây là giống khổ qua trắng nè các bạn. Mình có bao trái lại để tránh ruồi vàng. Nếu như các bạn sử dụng bình phun để phun cho cây thì các bạn phải lọc ra. Nếu không lọc thì trong quá trình phun có thể vòi phun sẽ bị nghẹt. Mình đặt cái rây lên tô, mình lót thêm một miếng khăn hoặc một miếng vải vào. Liều lượng khi phun là mình sẽ pha 5 đến 10 ml với 1 lít nước. Trong bình phun đang chứa 1 lít nước. Lắc đều trước khi phun. Mình phun cho hoa dại yến thảo gieo hạt nè các bạn. Hiện cây con đang bị vàng. Lần trước khi múc phân đạm cá ra để bón thì lớp men vi sinh bị xáo trộn. Hôm nay mình tiếp tục mở ra cho các bạn xem. Chỉ sau vài ngày là lớp men vi sinh tiếp tục hình thành. Như vậy mới đúng nha các bạn. Phân đạm cá ủ theo cách này sẽ không có mùi hôi, cho nên khi bón thì không có ai phàn nàn hết các bạn. Trong quá trình ủ thì mình để trong nhà cũng được. Dại yến thảo gieo hạt sau vài lần được bón phân đạm cá nè các bạn. Cây đã lớn hơn và đã bớt vàng lá. Mỗi tuần thì các bạn bón phân đạm cá từ 1 tới 2 lần. Nếu như các bạn thấy cây còi cọc, bị vàng lá nhiều thì 2 ngày các bạn bón 1 lần. Do kết quả ủ phân đạm cá khá tốt, hôm nay mình tiếp tục ủ thêm phân đạm cá. Nhưng lần này mình có nâng cấp thêm một chút. Đó là mình sẽ ủ cá chung với chuối và trứng. Do có thêm chuối và trứng cho nên mình sẽ giảm lượng cá xuống. Thay vì ủ 3 kg cá thì mình sẽ giảm xuống ủ 2 kg cá. Lượng chuối và trứng sẽ chiếm 1 kg. Mình sử dụng chuối chín nha các bạn. Mình cắt chuối chín ra thành từng khoanh mỏng. Tất cả các bước đều tương tự hết nha các bạn. 2 kg cá, chuối, mình sẽ cho luôn cả vỏ trứng vào để ủ chung. Các bước khác như cho vỏ cam, khóm bia đều tương tự. Ủ liên tiếp như thế này thì mình sẽ có phân đạm cá để bón liên tục.